Vậy vậy vậy. Hungry, terrified, clutching your babes to your breast. Hello anh em nha. Emperor Chào mừng. Emir has marched his legions into our lands, laid siege to every fortress from here to the Blue Mountains. Rabid and ravenous, he bites and bites away. Men of the North, you stand at the precipice. Your kings have failed. Hello Pocket nha. Hôm nay sẽ livestream cho em một tựa game mới, đó là tựa game The Witcher. We must look into the trials we failed long ago. In a time past, our world intertwined with another through an upheaval scholars call the conjunction of the spheres. The gods allowed unholy forces to slip into our domain. The offspring of that cataclysm was the nefarious force called magic. Dám chơi trong giờ live. Ảo thật đấy. Hôm nay live của anh bị khóa, nhưng mà anh kiến nghị cái chẳng hiểu sao lại kiến nghị cái tự nhiên được mở. Nên anh tắt hết nhạc nền đi em nhé, chỉ để mỗi nhạc kiểu người ta nói thôi, mấy nhạc đánh nhau thôi, còn qua những nghi thức báng bổ, những đứa con lạc hay cũng gây dại cùng với cơ thể biến đổi. À đợi anh chút. Nay chúng ta sẽ chơi lại game đó là The Witcher 3 Wild Hunt. Nói hơi nhiều anh em ạ. Xin chào rất là Mono Guy nha. Buồn quá anh, sao lại buồn? Sao buồn em? Sao lại buồn? Ôi rồi ôi, ôi nhưng mà sao lại đi kiểu gì bị té xe? Anh hôm qua còn bị bắt xe đây, còn chưa buồn thì thôi. Hôm qua còn bị mất 4 lốp đây. Khinh miệt và đôn cù. Người ngậm có sao không em? Ủa sao cái nhạc nó vẫn to thế nhỉ anh em nhỉ? Các cua thần thánh này em 3 lỗ ở chân. Vãi, 3 lỗ cơ. Gắt thế. Nó không cho mình tham rồi. Thôi mình không tham nữa, không tham 3 đồng nữa anh em. Cốt truyện không cho mình tham rồi thì mình đi tiếp thôi anh em ạ. Cốt truyện không cho tôi tham thì tôi đi tiếp anh em nhé. Từ đi hơi lạc rồi anh em. Cốt truyện nó không cho tham, cứ tham. Sorry anh em nha, cốt truyện nó không cho mình tham anh em ạ. Không phải làm sao. Thôi không kiếm 3 đồng nữa. Cái game này cảm giác chơi như kiểu cái game chặt chém ấy, Diablo ngày xưa ấy. Dùng E thì chuyển cho nhanh á. Ồ, hay. Tìm chiến tại phóng to.
Đánh dấu. Đánh dấu anh em ạ. Vẫn phải cưỡi ngựa anh em ạ. Vẫn phải cưỡi ngựa đi đấy anh em nhé. Ngựa đâu rồi? Con ngựa đâu rồi anh em? À đủ, con ngựa của mình đâu rồi? Má, con ngựa của mình nó chạy đâu rồi anh em? Đi nó này anh em ạ. Tại có ông bảo anh là chơi trò này đi nên anh tải về anh chơi thử xem nào. Mà anh thấy đồ họa ông hay. Từ anh triệu hồi con ngựa đã. À đây, ngựa đây, ngựa đây. Anh em lên ngựa anh em nhé. Lên ngựa thôi. Đi chậm quá, mẹ con ngựa ngu này. Thế thì đúng là niệm luôn. Đấy, xài lé nhẹ anh em. Tôi nghe tiếng ruồi bâu ở đâu đấy anh em ạ. Anh em đợi tôi tí nha. Alo. Sao? Thì vẫn theo lịch cũ thôi. Vẫn theo lịch cũ thôi. Vẫn theo lịch cũ thôi. Em xem lịch. Alo, em xem lịch cũ hay là bao nhiêu suất thì em ấy đi. Đúng rồi. Bởi vì thì cũ chị I knows what I knows. Bears our đó lại cho chị Dường. Come on, Roach. Anh nhiều người rủ đi lắm em ạ. Không biết từ nắm kèo lắm. Nhưng mà thôi, quyết định ở nhà live với anh em cho nói chuyện với anh em đỡ tốn tiền anh em ạ. Not so fast, Roach. Dạ anh nắm kèo lắm. Vào đây kiếm cái gì anh em ạ? Đây này, nhiệm vụ này anh em. Ui dồi ôi. Not at all. Hand me the beggar tickets, the red bloom. Well, Cảm ơn đi D Ngân đã follow TikTok của anh nhé. But I know a bit. For instance, that beggar takes poisonous. In large doses. Game này được cái là đồ họa đẹp. Đẹp. Đánh giá 1000% đồ họa đẹp anh em ạ. Looking for buckthorn. Know if it grows anywhere around here? Bottom of the river, where the channel's widest. Anh em thấy đồ họa đẹp không? It'll stink worse than a week old carcass. Chờ anh đi cà phê lại. I'm hunting the griffin. Anh là không bỏ anh em đâu anh em. I was thinking, a few years ago we had trouble. Đồ họa đẹp anh em nhỉ? Nhân vật làm đẹp thật đấy. Anh em thấy đồ họa làm đẹp không? Who now can afford the bounty on a griffin's head? Captain Peter Sars, something. Quan viết sắp cho anh em xem luôn anh em nhé. À thật tốt, nhưng áo đen còn lo lắng cho sự. Đội trưởng Peter có vẻ quan tâm quân rất coi trọng trật tự. Nilfgaard values one thing, order. Griffin's disturbing that. It's gotta go. Yes. First they'll tend to the monsters. Sáng nay chắc là anh bật nhạc hay sao ấy, thế là nó bị kiểu là nó bị đánh bản quyền đây. Thế nên là anh tắt bố nhạc đi. Anh quyết định anh tắt nhạc đi. Nhạc lèn đấy, cái nhạc lèn đấy. Còn nhạc nói với cái nhạc kiểu nhạc chính của cốt truyện thì anh vẫn để chạy. Chắc là dốc à? Ca là tốt à? Ca là tốt. Đi làm nhiệm vụ anh em nhé. Game này dẫn nó, anh cảm giác đánh game này cảm giác đánh như kiểu game Diablo ấy anh em. Có anh em nào chơi game Diablo chưa? Thổi kèn cái. À tôi nhầm. Ui tha. Nhầm thôi, cũng chỉ là một sự nhầm lẫn thôi anh em. Ô ngựa mình đâu rồi? Má con ngựa ngu ở đâu rồi? À đây. Anh em.
Ngựa mải cái gì ấy? Ngựa mải ăn cỏ lên không để ý anh em ạ. Tệ thật đấy. Đúng rồi, ngựa ngu. Game này cảm giác như giống như game Diablo anh em nhé. Game này không biết phá đảo game này mất bao lâu đây anh em. To your grave, more like. Have you not heard about the griffin? Mấy cái game cổ này em nghĩ có lỗi giật lắm. Tại anh đánh từ nãy giờ công nhận cũng hơi giật một chút. Kiểu mỗi lần như kiểu là đây thôi cho nó đứng đây để ăn cỏ anh em ạ. Để mình vào trong cái nhà này anh em. Tôi ăn cỏ ở đây đi. Mẹ đừng chạy đi đâu ấy, đứng đấy. Tí thổi kèn thổi sáo mãi. Must be out hunting. Đã khóa à? Cần chìa khóa anh em. Kiếm cái chìa khóa ở đâu? Lại phải triệu hồi giác quan anh em ạ. Xem nó dấu chìa khóa ở đâu anh em. Chìa khóa chỉ chứa dấu quanh. À đây cái gì đây? Cái này là cái gì? Tôi chả biết thu hoạch cái ná để tác dụng là gì nữa anh em ạ. Nhưng tôi cứ thu hoạch thôi anh em. À đây cái gì đây anh em? À trong đây có cái hòm gì anh em ạ. Khi bạn tìm thấy dấu vết hoặc manh mối nào hãy lại gần, sau đó nhấn E để xem xét chúng. Ô có dấu chân này anh em. Dấu chân này anh em. Trails fresh. His love just left home. Có dấu chân này anh em ơi. Có dấu chân anh em ạ. Đây. Hello. You, Ms. Love. Hear that? Wolves? No. Wild dogs? Yes. More dangerous than wolves. More dangerous. Hỏi anh, tôi người Hải Phòng nên không đi lòng vòng anh em nhé. Tôi vào luôn cái gọi là hỏi luôn vào vấn đề chính là thì tôi kể qua cái câu chuyện là tại vì sáng nay cũng live rồi nhưng mà do sáng nay kiểu là bị khóa live ấy, thế nên anh chỉ ghi âm bình thường thôi, thế nên bây giờ mới có thời gian live. Thì đại loại là sáng nay thì thanh niên này đang đi tìm lại đứa con. Thì cái đứa con này bị một cái đám nào đó bị bắt đi ấy, thế là thằng này đang đi tìm lại. Thế là để mà tìm được cái đứa con ấy thì cần phải có phải như kiểu là phải tìm được một cái người con gái tên là cái gì anh không nhớ. Đại loại là tìm một người con gái. Thì cái người con gái đấy thằng này đang đi tìm manh mối để tìm thấy cái con gái cái đứa con gái đấy. Thọc ra chung. Xong rồi cái gì nhỉ? Cái đoạn mà anh dừng cái lúc đầu mà khi mà vào game là dừng cái đoạn lâu đài ấy đấy. Thế là cái đứa con gái đấy thì đã đi đến cái thị trấn này và đi vào cái chỗ gặp cái ông gọi ở cái bọn thời xưa nó gọi là cái ông vua ấy, đại loại là vua cũng nói chung là gọi là tướng quân thôi, tướng quân của cái vùng đất này đấy. Thế là ông này bảo để mà ông ấy đưa cho gợi ý thì ông bắt cái thằng này phải đi diệt cái con gọi con quái vật là đại loại là lửa sư tử lửa đại bàng đấy. Không có thời gian đấy anh. Đi thôi. Chứ rồi quên phải đi mài kiếm anh em, tí kiếm cùn này sao giết được. You're his kind though. Survival instincts alone ought to make you care. I walk silent through the woods. No griffin can hear me nor spy me. Thanh niên là đi tìm manh mối anh em nhé. Nói chung là tại vì game này game crash mà. Bản của nó làm gì có tiếng Việt đâu. Bản của nó chỉ có tiếng Anh thôi. Bản crack nó mới có tiếng Việt. Cái crack thì mình cứ chơi tiếp thôi.
Phải chấp nhận thôi em ạ. Bởi vì game này không có bản, nếu bản tiếng Anh của nó thì lại không có sub. "'Twas here. One lay there by the stump, headless. The other hung from a branch. Giật lòi ra thòng lòng xuống dưới. Stretching down to. Watch out for yourself now. Tôi sẽ ổn thôi. I'll be fine. Not the first griffin I've dealt with. Not like Griffin này là cái con như kiểu lửa sư tử, lửa đại bàng anh em ạ. Good hunting now. Quá luôn. Mẹ nó kiếm cún này. Cái chỗ này. Cái gì đây anh em? Xem xét anh em ạ. Tôi phải xem xét cái chỗ này anh em nhé. Ground's black, saturated with blood. These prints are older and deeper, heavily armored. Elf guardians probably. Còn đã có vết chân ở đây à? Wow, cái gì kia? Vẫn chơi em ạ. Còn thở để còn chơi. Bên này. Nếu mà theo vết chân này nó đi bên này anh em ạ. Đến đây. Theo như vết chân này nó đi đến đây là nó bị giết. Từ anh tìm xem ở đây nó có tiếng gầm gừ cái gì đây anh em. À, nói à. À đủ. À đủ. Lost your nerve? Mày. Mày đủ nó tấn công, tấn ngược chúng tôi. Đâu còn thằng còn có con quang rồi nữa. Mày này. Mày quang. Có gì nhặt không? Thịt tươi, mỡ chó nhặt tặng. Từ. Ôi vãi, đang định đỡ anh em. Này kìa. Ground's black, saturated with blood. Thôi không ra. À anh biết chỗ kia, chỗ ấy à. Tôi không chạy vào kia nữa, mấy bọn sói đang trong đấy anh em. À đây, xem xét chỗ này. These prints are older and deeper, heavily armored. Elf guardians probably. Từ từ anh phải đổi bọn này phải đổi Queen. Cái lửa ở đâu nhỉ? Lửa lấy ly à? Đúng rồi, đây rồi. À đủ, nhầm anh em. Đợi tôi tí, tôi nghiên cứu cái dấu vết nữa. Nghĩa là đi đến đây thì bị bắt. À dưới đây có gì này anh em. Ui tiền này, bánh mì này, Lilen này anh em. Đánh dấu à? Rất quan. À phải đi tìm cái ấy đấy anh em ạ. Đi tìm cái cái thảo dược để dụ con kia xuống. Em thấy cái này hơi chán. Nói chung nó cứ phải từ từ mới hay em ạ. Cứ phải The bình tĩnh. guardians were celebrating. Griffin interrupted them. Cứ bình tĩnh em ạ. Nó phải game nó phải từ từ, nó phải đầu tiên nó phải chán chán tí, xong về sau nó mới hay.
Hình như phải vào giết mấy bọn này hay sao nhỉ? Rút kiếm ra trước. Đỡ là cái gì nhỉ? Anh quên cách đỡ rồi. À đâu, không phải lửa. Quá lôn, đút lửa còn gì. Mày. Một hit. Ly. Ô, tắt cái lửa đi là gì nhỉ? Đến đây mà mất bố dấu vết rồi thì di chuyển của quái gì. À đây có cái gì này anh em? A camp. Mẹ cái giác quan này cũng chịu ơi. Nó đến đây nó mất bố nó giấu rồi. Ô, tắt cái đuốc đi của quái gì nhỉ? Đã tối đâu mà cầm đuốc anh em. À đi qua bố nó vòng rồi anh em ạ. Dùng giác quan để... Ô, ở bên kia có vết gì kìa anh em kìa. Thế tôi sang đây tôi xem thử anh em. Ở đây có vết gì anh em? À đây anh em ơi, anh em tôi tìm thấy rồi anh em. Nếu mà theo vết chân này nó đi đến đoạn này, sau đó nhảy ra bên kia. À đủ. Mình đang muốn diễn lại cái cảnh đấy mà nó nhảy sang bên đây. À. Bên kia có gì đấy anh em? Này xong sao nữa nhỉ? À, trời đang tối bảo sao nó đốt đuốc. Trời đang tối anh em ạ. Xong còn cái chỗ nào để mà đi không anh em? Phải chạy đến đây để xem nhá. À đây anh em. À có ấy, nó dạy anh trước rồi nhưng mà anh quên bố mất. À đây anh em. Bên đây. Từ từ anh em, cái này phải lấy đà mới nhảy được anh em nhé. Có cái tổ ong ở đây anh em này.
cái vết chân ở đây. Trên đây à? Griffin's nest. What remains of it at least. À, cái gì này anh em? Đây này. Con này chính là cái con ấy này, con Griffin này. Lửa sư tử lửa ấy anh em nhá. Con này là con cái các vết thương đã nhúc cái gì rồi. Other griffin must be a male. Xác định xem xét các vết thương. Anh em, tôi xin phép đi vệ sinh nhá, buồn vệ sinh quá anh em ạ. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Anh đi thì cứ đi chứ thôi sẽ hết cứu. Hello anh em, tôi quay lại anh em nhé. Xác định tuổi thọ anh em. Tips worn. Gray hairs in the coat. 10, 12 years old. Khoảng 10-20 tuổi. For life when young. Male must be about the same age. Thôi anh em bỏ đi anh em nhé, bỏ đi luôn. Không phân tích nhiều quá, đau đầu quá anh em ạ. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Đang trời tối anh em ạ. Đang trời tối nên phải bật đốt đuốc anh em. Tìm cây hắc mai tĩnh. Bây giờ lại đi tìm cái cây hắc mai này để dụ con đực để giết con kia anh em ạ. Tôi mò ra cái đường đồng bằng anh em. Ngựa đâu rồi? Cây... À ngựa góc bên kia. Mẹ con ngựa này nó không đến chỗ anh em mình anh em ạ. Thì tôi phải lo phải nó cứ đứng đây thôi. Mình làm nghĩa khi mình gọi ngựa là mình phải nhấn để học kỹ năng mới á. Tăng điểm à? Cái này kỹ năng gì đây? Ôi kỹ năng đôi kiếm à, song kiếm à? Để một kỹ năng có tác dụng, đầu tiên bạn phải kích hoạt bằng cách đặt nó vào ô kỹ năng chống khi không tác dụng gì cả. Hiểu. Rồi anh em. Học được quả kỹ năng mới song kiếm anh em ạ. Move it. Giáp thì chế tạo. Nếu bạn chuẩn bị đấu một đối thủ mạnh, có lẽ bạn lên tìm một số nhiệm vụ trước để sẽ giúp bạn tăng kinh nghiệm. Ồ. Game này game cày cuốc anh em. Game offline nhưng mà phải cày cuốc anh em ạ. Nó là game offline mà phải cày cuốc anh em nhé. Bây giờ tôi đi hái cái cây kia để tôi dụ con kia xuất hiện anh em nhé. Dụ con đực ấy, cái con Griffin ấy xuất hiện anh em ạ. That's it, Roach. My pride, Hellraiser. Thế thì nếu mà thế anh sẽ đánh cái đan sen nhá. Một buổi đánh game này, còn một buổi đánh cái game hôm qua anh đánh nhá. Cái game gì? Sao đây? Bà ấy muốn hỗ trợ gì anh em? Lost your key, ma'am? Mất chìa khóa thứ ba. Not me key. Cái chảo. Can. Mất cái chảo anh em ạ. Always sat there empty. This hurt. Thế mà đêm trước diễn ra trận đánh, một gã đến đây đi thẳng vào lèo như là của hắn.
Cửa sổ không có chuyện gì chắc chắn là đã theo dõi ta, bởi vì tiếp theo ta nhận ra là hắn đang đi. Ai yêu cầu cũng chỉ mỗi có thanh niên Đức gì cơ, nhưng mà hình như thanh niên tối mới on hay sao ấy. Mẹ nhưng hắn chỉ rất lễ phép. Bà ơi, bà có bu lô cái gì, cây bu lô không á? Got any birch bark by chance? Lilac berries or even a few coals? Nay, says I. And you must be right daft to pester folk at night with such foolery. But I sees he ain't listening. Just staring at me Đến sáng pan chả ta thấy like a hết nghi. magpie at a copper. Bà nói nhiều thế nhờ anh em. Nói nhiều quá anh em ạ. Hello đình sắt boy nha, lâu lắm rồi không gặp em. Baffled for what's he doing, frying in the dark. But I've got a soft heart, so I gave it to him. Thế thì anh sẽ like một ngày game này, một ngày game kia nhá. Đúng là một câu chuyện lôi cuốn anh em. Bà kể sắp xong chưa? Không có lúc skip. Before dawn, another rode up to the hut. But come on, only the Bà nói nhiều thế anh em nhỉ? locked the door, hopped on his horse, and that were all I saw of him. And me pan. 'Twere old, black with sort, not worth much, I suppose. But I've no other. Nhưng mà đồ họa nhìn đẹp nhỉ anh em nhỉ? Đồ họa đẹp vãi, đồ họa nhìn thật vậy. Bring an old widower pan. I could never break down that door myself. Nói nhiều quá bà ơi. Bà nói ít thôi. Danganronpa. Không, anh phải tìm cái chỗ, anh phải tìm ấy để tải về nữa cơ. Anh xem nó có bản đấy không để tải về em nhé. Không có thời gian cho việc này anh em. Được thôi, tôi sẽ giúp. À, làm mấy nhiệm vụ kiếm tiền. Fine, I'll go in, look around. You should wait here, just in case. Anh phải tìm được cái chỗ tải về đã em ạ. Thôi kệ bà ấy đi anh em. Tôi đi xuống sông tôi kiếm cái để tôi diệt con quái vật kìa. Từ tôi ngoi lên đã anh em. Thế như mấy cái lá này là mấy cái lá tôi đang kiếm đấy sao? Ở trên tap hoặc Steam. Thế cái giá hiện tại nó đang bao nhiêu nhỉ? À đây cái hắc mai này anh em. Tôi đang cần tìm cái này. Should talk to Vesemir. Nói chuyện với Vesemir. Được rồi, lấy được cái cây rồi anh em ạ. Về thôi anh em. À đủ, vừa mới lặn đây xong đã đâu mất rồi. $349.000 cũng hơi căng đấy. Anh mới bắt xe mất 4 lốp xong. Một vài vật dụng cánh cửa đồng đá trong game có thể phá hủy được, nhưng đối tượng này được đánh dấu bằng biểu tượng. Phá hủy những đối tượng có thể mở ra đường mới. Hãy đứng đối diện với cánh cửa và dùng phép rát à. Phá hủy cánh cửa. Một đấm. A corpse explains the stench. Xem có đột gì không anh em? His throat, he was garroted, and some old scars. Kind of soldier might Có have. gì không anh em? Lấy nốt. Nothing. Phốt pho nữa này anh em. Lấy hết anh em nhé. Lúc được cái gì lúc. Ui, đồ lắm đồ thế. Tôi cứ lấy sạch đi anh em ạ. Xem có gì không lúc sạch. Công thức. The priceless frying pan. Tìm được cái chảo rồi anh em nhé. Looks like the mystery man didn't need the pan so much as the soot off it. Correct thì phải hỏi để anh để hỏi cái ông kia xem có không đã. But when I gab to myself, they say I'm going barmy. Tôi lấy hết anh em ạ, chả biết gì tôi cứ lấy bừa thôi anh em. Có là lấy. Trời.
phẩy tay cái. Ôi không phải thằng này đi rồi anh em ạ. Thằng này liệm rồi. Ui vàng đấy anh em. Lấy quả quần đi săn luôn anh em. Lấy thịt thối giữa lấy không biết ăn được không. Thôi tôi đi tiếp đây anh em. Run, Roach. Ok em đi nấu cơm đi. Ô cái thợ rèn đó nhỉ? Not so fast, Roach. Tôi xuống đây tôi chế đồ ấy, anh em. Hình như tôi vừa được cái gì đó chế đồ anh em. What do you want? Chú ông ta có thể tìm gã với một cái giá phải chăng? I can find your arsonist, provided you're willing to pay. I've not much left, but I'll give you all if you bring me that horse in, so that he gets what he deserves. The night of the fire, I heard movement outside my hut. Game này dạng dạng như game Diablo anh em ạ. But found nothing. But then I haven't got cat eyes, have I? Good luck. Nắm nhiệm vụ phụ quá anh em, game nắm nhiệm vụ. Đây bản tin thôi, bản tin thì không bỏ qua đi nha. I know is what I know. Elsa bears her rumps and blackens. Little whore. Good man. Whose field is that, the other side of the cliff? By the wood. Boy in clinics. Good lad, Master Witcher. Though he... Vơ xác là thằng nào ấy nhỉ? Mình cần gặp thằng vơ xác. Harvest is a long way off yet. Tấm ra đi cũng. Ồ, thế thôi không đánh cắp nữa anh em. Đây vơ xác đây anh em. Yes. What is it, Wolf? Got good news and bad news. Good news first. Captain of a Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. And the bad's that we have to kill the griffin for him. What else could he want from two witchers? Go on. Tell me what you know. Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap. Chuẩn bị đánh nhau anh em ạ. Đã lấy được ít cây hắc mai Got anh the em. buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss. Standard smells of the countryside. Remember Tredegor? Hunting that Zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Có vài thông tin về con. Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, Cái bọn lính kia giết con cái nó mới giết lại mấy thằng kia. It's always the same. Thay vì một người trong chúng ta cố gắng tự làm, cuối cùng thì khiến mọi chuyện tồi tệ thêm tồi tệ. Only end up making matters worse. Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. Đến lúc đặt bẫy rồi anh em. I'm ready. No point in waiting. Let's find a good spot to ambush it. Picked one out already, other side of the stream. There's fields and a grove. Plenty of room and far enough so no one will get in our way. Good. Meet you there. Hello ông. Đâu rồi con ngựa rồi? Come on, Roach. So it was. Except it was some drowner that sat on it. Witcher, I Ô, cái này là cái gì đây? What did the boat do? They could have sewed his head back on. Word is they laid his corpse. We meet again. Thank you for saving me. People say all kinds of things about witches, but I've always known yours to be an honorable guild. So you managed to salvage some goods. Yes. Thầy quen mới chơi thử à? Đúng rồi, tôi mới chơi thử xem game nha. My losses grow.
Do you need something? I'll let it go half free. Chân thằng này có gì đấy anh em? Let me have a look at your stock. Cái game này giống như Diablo ngày xưa ấy nhỉ anh em nhỉ? Ui, ê ơi, ngon chưa? Cấp độ 4 ấy mới mặc được cây vậy. Cuối có bộ này đeo cũng được này anh em. Nhưng mà chắc là mua hơi mắc. Có bộ này đeo cũng được anh em ạ. 50 giáp. Nhưng mà yêu cấp độ 4, mình mới cấp độ 2 thôi anh em ạ. Chắc phải đi farm thêm một lúc nữa mới có đủ tiền. Take care. Đồ ngon nhưng mà không có tiền. À, đồ ngon nhưng mà không đủ cấp, quên mất. Khổ thế. Nó cứ chạy đi đâu ấy nhỉ? Let's go. Barbarians. Tôi mới chơi thử được cái đồ họa đẹp, mỗi tội là kiểu game đây game cảm giác nhiều game cày cuốc ấy không? Game này cảm giác nhiều nó là game cày cuốc ấy. A stream, amber waves of grain, charming place, perfect for an ambush. Game cày cuốc nhưng mà lại có cốt truyện. Đấy, thế nó mới ảo ấy. Ready? Đã cày cuốc nhưng mà lại có cốt truyện. Let's start. Wind's good. Bait scent will spread. Bắt đầu chuẩn bị đánh boss rồi anh em. Now all we have to do is wait. Come on. We can cower in the shade of those birches. So tell me, once we find Yennefer, what'll you do? Got your eye on a contract? Chắc là cả cái tập này chỉ đi kiếm cái con kia thôi, xong rồi sau khi kiếm con kia thì sẽ gọi là xong game anh em ạ. Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar in the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. Might bring a guest. Nhìn con cừu hay vậy trưởng anh em. Đều rồi anh em, con này đến rồi anh em. It's close. Đánh nhau rồi anh em ạ. Let's go give it a warm welcome. Wait, take this. Cái gì đây? À, cung à? À, được cái cung anh em. A Cái được cái cung. crossbow. Won it in a card game while you ran around. Might come in handy. Cứ nghĩ A witcher with a crossbow. We breaking with tradition? Stop talking. Got a griffin to kill. Watch out. bấm tab để truy cập nhanh. Bắn của gì anh em? Ôi mày này. Mày. It's about to dive. Bắn tộc bắn hụt. Mày này. Đánh. Thổi lửa anh em. Mày. Damn, it's fast. That stench. Ô, choáng à? Vậy, nó cũng choáng được cơ? Ảo thế. Mày. Cung nội. Don't let it get away. Tôi chạy bố nó mất rồi anh em.
Đuổi theo nó anh em ạ. Ngựa đâu anh em? Nó trốn trong đây anh em ạ. Mày này. Chém vào đuôi nó. How long you gonna make me wait? Choáng rồi anh em. Nó choáng lại mình. Ui nó choáng 2 phát, vãi thái thật. Cầm cung bắn cho lành anh em. Ôi chắc từ bơm tí máu anh em. Hết. Mày này. Sắp chết rồi anh em. Dụng. Ăn cái gì bơm máu anh em? Not bad. Not bad. Though you could stand to improve some things. Học nước mãi anh em ạ. Man spends his whole life learning. Not a witcher, unless he doesn't want to live long. But more on that later. Take the griffin's head to the black ones. I'll ready our horses. Meet me at the inn. Ô, bây giờ lấy đầu. Lấy chiến tích từ xác con Griffin. Lấy chiến tích của gì anh em nhỉ? À đây. Nó còn đạp lại nữa. Faster. Medallion's humming. Cái này cái... No choice, gotta be. Thử giết bọn này chắc phải để lên kinh nghiệm. Đâu rồi? Nó đâu rồi? Ơ không vào trong đây à? Trong đây có gì không anh em? Mày. Ui. Bất bẩm bất thây đấy anh em. Từ từ anh em, được đồ ngon anh em ơi. Cái vứt đi không nhỉ? Tất nhiên được đồ ngon. Anh em được đồ ngon anh em ạ. Let's go. Xin chào AIKKK nha. Hello em.
Nay sau khi chơi các loại game liên quan đến gọi là cốt truyện các thứ rồi, nay sẽ chơi theo kiểu cốt truyện cày cuốc. Đổi thành cốt truyện cày cuốc em ạ. Cũng cốt truyện nhưng mà cốt truyện cày cuốc. CC ra để cho ta đi mà. Chắn quá. Đi nhầm đường với anh em ạ. Game này cũng bình thường em ạ. Anh chưa thấy cái gì khó khăn cả, nhưng mà anh vấn đề là anh đang đánh để cho phá đảo thôi, nên anh chơi ở mức bình thường thôi. Chill vậy. Tí bật nhạc cho chill. Ông biết sáng nay tôi cũng like game này mà, nhưng mà nó bị tôi bật nhạc ấy. Tôi bật nhạc lèn ấy, thế nó bị dính bản quyền đúng không ạ? Thế này tôi tắt bố nó nhạc lèn đi thì nó mới hết. Thôi, ở đây xuống ngựa ở đây anh em ạ. Đi bộ lên thôi anh em. À không nhớ, phải mang cái đầu lên cho ông kia mà. Cũng khó. Thôi quay đầu lại đi. That's it, Roach. Con ngựa hơi to nên điều khiển hơi khó anh em. Let's go. That is what you folk lack. Tránh ra cho tao, con ngựa tao đi em vào. Má. Nó không cho ngựa mình đi anh em ạ. Chắc lại phải nuôi đầu xuống rồi. Phải cay thật đấy. Chặt đường anh em. Ngựa mới chẳng ngủng. Dạ mình người điều khiển hơi khó anh em ạ. Chắc mình phải tìm xem còn cái đường nào khác không anh em. Chẳng lẽ có mỗi cái đường này thôi à? Thôi xuống ngựa xem. What the hell is this? Right. You take me for a blind man or a fool? This grain is rotten. I didn't know. So, a fool. À cái game này anh em cũng quen. Shikizo, game này cũng quen. For the delivery of defective goods, 15 lashes with a knout. Quất 15 roi vãi. No, by the gods, no. Vãi quất 15 roi thì sao mà chịu được. May nhá, hên. Game đấy có cốt truyện không em? Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Where'd Yennefer go? To Vizima. She was a day's ride from here the whole time? Under my nose? Might have said so. Yes, I might have. But you would not have killed the griffin. Tit for tat. Ô, có cái ông order tôi đánh game này mà ông ấy gì biến mất rồi anh em ạ. It's yours. This gold. I would not want you to say you were inadequately compensated. Nhận tiền luôn. Tập này mà không nhận tiền nữa thì nhận tiền luôn chứ còn đợi chờ gì nữa. Ai mà không nhận tiền quả đấy thì đúng là được lên 300 kinh nghiệm anh em ạ. Nhiệm vụ hoàn thành anh em. Ở đây hình như có cái chỗ nào đang rèn hay sao nhỉ? Tôi đi qua chợ tận rèn cho tôi cái gì rèn lại vũ khí xem như nào anh em. May the sun shine upon you. À đây. Tăng cường à? À rồi anh em. À đây mái dao anh em ạ.
Còn chỗ nào để mai nữa không nhỉ? Đập. Password. Don't know any. So, out for a little walkie, eh? Counting the Emperor's swords to lull you to sleep? Well, in the... Tôi bay qua nhanh nhá. Skulled quartermasters. You're clearly skilled. Cho tôi xem ông có gì để bán. Xem Show me là nó what có you're gì. battling. Thôi hẹn gặp lại đi anh em. So long. À từ từ. Heard of the Fryhead Brigade? Đây, núi này xuống gặp ngựa. Move it, barbarians. Go, go. Con ngựa đầu hài vậy. Chuẩn bị để rời khỏi cái vùng này nha. Trình đi xa thế. Mãi cho tới lời. Come on, Roach. Slow now. Whoa. Oh! Mãi cho tới lời anh em ạ. Got a lovely day today. It's raining and pouring and Vermeer's snoring. He bumped his head when he went to bed and went himself. My gran told me about a Swiss boy. Lad went missing one day, so folk nagged a witchman that was hunting nearby started poking him, asking. Cuối cùng quay lại. Ủa lô, nhiệm vụ thất bại cái gì ấy? A few friends there, so something wrong. Look around. Trouble brewing. Vậy là đến lúc phải đi rồi. Time we were on our way. I'll buy some provisions for the journey, then we'll go. Geralt, we should stay out of it, just this once. Chơi con game này xong chỉ muốn quên hết đi để chơi lại từ đầu. Siêu phẩm thật sự. Thế á? Bởi vì anh đang thấy có một số comment thấy bảo là game này không hay, nhìn game này hơi chán. Bởi vì cái thể loại cày cuốc này thấy ít người xem. Một số người vừa nãy có mấy số bạn này ở ngồi nói chuyện với anh ấy bảo game này chơi chán. Không biết như nào. I know grief eats at your heart. You know shit. They hanged my sister, dragged her out the cloister like a dog. Said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to my sister attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! Ủi vãi. Vãi. Ảo thế.
Tao không muốn đánh nhau rồi, sao tự dưng lại đánh nhau thế này mà. Recognize Chưa thể this định khỏi bàn medallion? luôn, DLC You know của what nó it làm means. thành riêng một game Back còn được. off. Vậy. You alright? The Witcher, game cày cuốc em ạ. That's true. What the Emperor promise you, freaks? Your own land, like he did the elves once? Get out, all of you. We ain't going nowhere. Ủa, mình đã bảo không muốn đánh nhau, bọn này tự dưng lại đánh nhau này, ảo thế. Back down now. I can see that. Mày. Tao mới nâng cấp được cái kiếm xong hơi khỏe. Mới nâng cấp được cái kiếm nên hơi khỏe anh em. Đi. Vãi. Này thì solo với chúng tôi. It's all right. It's over. Leave me be! Get away! See his face! God save us! Be gone, and don't ever come back. So much for not getting involved. Come on, let's go. Tao không muốn đánh nhau rồi tự dưng mà nó quay ra đánh mình, ảo thật đấy. That brawl, we didn't start it. Ai đây? Excuses, excuses. You've not changed a bit. Yen? How? I received a report about a witcher who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but... well, you know me. Patience has never been my strong suit. It's... good to see you, Geralt. I'd even embrace you. Were you not covered in blood? Sorry. Wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet. How did you imagine it? You didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses. Sao phải vội vàng thế? Spent the last 6 months in the saddle. Haven't seen you for 2 years. Can we take a moment to... Sadly, we cannot. Someone awaits you, Geralt. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emir var Emrys. Or, to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his... Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make Đây you chuẩn bị an offer. apply rồi. Nốt The đoạn này kind nó là one apply. can't refuse. I didn't, though I could have. Fine. Kim có cả Guess mấy I'm cảnh willing to 18 cậu hear anh him đang cẩn out. thận The kiếm tao Emperor vào of kênh. Nilfgaard, Vãi thế á? Lord of Metina, Thế thôi chắc anh phải đóng Emir không like game này đâu. Sovereign of Nazaire and Vicovaro will feel honored, I'm sure. What about you? I'm going in the opposite direction. I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned Anh mới cắt me. một quả một đoạn đi Besides, để I've đăng got lên things to do at YouTube ấy. Kaer Morhen, remember? Yeah, I remember. Thanks for your help, Vesemir. See you soon. How's your horse? Swift? Can't complain. Why do you ask? I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible. Bỏ qua anh em nhé. Bỏ qua luôn đoạn này xem nha. Yennefer, how'd We they... shall talk of this tomorrow, all right? After the audience. Kinh lớn mới hẻo hay sao?
Ông này, ông cứ nghe 18 cộng là ông lại thôi, tí tôi khóa kênh thì ai chịu đây. Tốt nhất là thôi, không like nữa. Cái gì đấy má. Không, nếu có đoạn nào 18 cộng chắc tua nhanh anh em nhé. Tôi tua nhanh anh em ạ. Ví dụ như đoạn này tôi bỏ qua luôn anh em nhé. The what now? In that chair. Đoạn nào mà tôi cảm thấy 18 cộng tôi sẽ bỏ qua luôn anh em nhé. Catherine, we shave the gentleman's sideburns to have an... Được rồi, không nói nhiều. Fine. Then what? Censor hết rồi. Nails too. If time permits. Sadly, the day is short. While the list of hygienic and cosmetic treatments that the gentleman should undergo is really rather long. Nói nhiều nhưng mà game nó hơi nhiều anh em ạ. And prepare to answer some questions. General, I am not... I can't think of a Morvran. Sure. Paperwork's... So. Full test order. Cutting down the Lavalette air. Moving on. Ôi sao nói nhiều ấy nhở? Anh em mình nói nhiều quá anh em ạ. I left Flotsam with Yorvith, commander of a square tep. Slayer of monsters. Something tells me my most interesting is yet to come. We shall shake. The mighty had imprisoned... And so you did. Nilfgaard recently. The gentleman must sit still. I'm afraid I might find that difficult. He believes he alone knows what your comrade left. My comrade, Yorick. Well, national... Đừng có chuyện chịu khổ. Ôi trời ơi. Ôi. Ok không? You would answer that question. Ah, so Letho's hiding from you. Must have a good reason. Was there a shift in national interest that might have caused that? I don't know where he is. Wouldn't tell you if I did anyway. Blade or no blade to my throat. I believe that is all. Your signature, please, affirming you stated the whole truth and nothing but the truth on pain of imprisonment or death, etc., etc. Here and here. With these formalities seen to, I would ask the general to leave the room. We shall be choosing the gentleman's attire. An important matter, but one that does not require the general's assistance. Shame. I might have given you some advice. Chúc may mắn với cuộc hội kiến. Good luck with your audience. Hostess. Thế nên body đẹp hết anh em nhỉ? Were that so, I would have prepared the gentleman a frock, a tailcoat, or possibly a dinner jacket. In point of fact, the gentleman will choose from these garments. Màu được cũng nào, màu lạ cũng được anh em ạ. Black, black, or black. We do not like garish colors in Nilfgaard. The gentleman will tell me once he has chosen an outfit. Màu vàng forfeit à? Lấy bộ này đi nha. Mặc cái bộ quần áo cái anh em. Mặc quần áo phải nói chuyện. Mẹ nó kiếm nó lấy hết, bố kiếm lấy hết, tôi mới vừa kiếm xịn xong lấy hết sạch rồi anh em ạ. And they say clothes do not make the man. Does the outfit satisfy the gentleman? Thôi chắc vậy đi, tôi không thử bộ khác đâu anh em. A studded doublet and a sword on my back, that's what would satisfy me. But tough, when in Nilfgaard. Yes. It's a saying. So what now? Powder my nose? No need. The gentleman's complexion is light enough. The gentleman is to stand before the ruler of the North and South.
I must confirm that he knows how to bow. Tôi không phải nhà nghèo quê anh em ạ. I'm not some boor. I know how to bow. Please, demonstrate. That, sir, is how you might bow to a whore in a street corner, not to the Emperor of Nilfgaard. Please watch. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Cái gì đây? Chân trái bước tay xòe ra hai bên à? Please, this is neither the time nor the place for such antics. The gentleman will watch carefully. Thế nào? Leg extended. Chân mở rộng, tay duỗi ra, đầu cúi xuống, cầm sát Head ngực. down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Chân phải bước tới, tay trái đặt ngực. Tôi thật là ngớ ngẩn đi anh em. Tôi đau đầu quá anh em. Not at all. I am mortally serious. Does the gentleman know the penalty for breaches of etiquette in the Emperor's presence? 200 roi đấy, vãi 200. 200 lashes. I do not wish that upon him, so I will not let him leave until I am confident that he knows how to behave. Chân phải bước tới, tay trái đặt lên ngực à? Wrong, wrong, wrong. Once more. À thế còn cái cuối chọn nốt anh em. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Còn một cái làm nốt anh em. Đây này. Chân dưới bước tới đấy. Lacking fluidity and grace. But we've learned to expect less of Nordlings. Come with me. Thôi anh em ơi, hôm nay mình đến đây nhá. Mình còn phải đi tắm xong rồi ăn cơm phát đã anh em ạ. Hẹn gặp mọi người gặp ngày mai nhá. Không thì cũng có thể là gặp mọi người vào tối nay. Cũng có thể tối nay mình sẽ live tiếp anh em ạ. Tạm biệt mọi người nhá. Chúc anh em một buổi tối vui vẻ nha. Cảm ơn 3 người đã theo dõi live của mình. Cảm ơn mọi người nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. New. Tôi phải lưu phần chơi đấy anh em. Đã lưu anh em.